Trong video phần 3 này chúng ta sẽ đi tìm hiểu về 4 đặc điểm. 1. Các đặc trưng của vị trí phong thủy lý tưởng. 2. Vai trò của núi và sông trong phong thủy. 3. Độ dốc của mảnh đất ảnh hưởng thế nào đến ngôi nhà. 4. Mật độ xe cộ trên đường phố ảnh hưởng đến vận may ra sao. Vậy phong thủy lý tưởng là? Phong thủy tốt bắt đầu từ môi trường và phong cảnh xung quanh ngôi nhà. Khi khí của khu vực bạn sống mạnh và ngôi nhà nằm ở vị trí tốt, vận may và sự thịnh vượng của bạn sẽ được hỗ trợ. Ngược lại, nếu sống trong khu vực có khí yếu hoặc ngôi nhà nằm ở vị trí không tốt, các phương pháp cải thiện và hóa giải phong thủy, cả bên trong và bên ngoài ngôi nhà, sẽ quan trọng hơn. Ngày nay các vùng quê đều được đô thị hóa, các dự án quy hoạch và phân lô, đất đồi núi được vận chuyển để san lấp vùng trũng. Do vậy, trong thời đại hiện đại hóa như ngày nay khó có thể chọn được vị trí đất tốt có cảnh quan đồi núi tự nhiên. Do vậy, phong thủy truyền thống khó có thể áp dụng. Với phong thủy hiện đại, các tòa nhà cao được xem là núi. Vị trí phong thủy lý tưởng được mô tả giống như chiếc ghế bành thoải mái, có núi hay đồi lớn ở phía sau nhà và đồi nhỏ hơn ở hai bên. Phía trước nhà thoáng và hơi dốc xuống một vùng nước, ví dụ hồ hoặc sông. Những người giàu có thường chọn những vị trí như thế trên những ngọn đồi. Họ có thể thoải mái ngắm phong cảnh, hưởng thụ gió mát và không khí trong lành nhất. Tuy nhiên dù bạn sống ở đâu, nếu ngôi nhà có không khí trong lành và quang cảnh thông thoáng, nó sẽ có nhiều năng lượng tích cực. Vị trí ghế bành, đỡ phía sau và bảo vệ hai bên, còn phía trước thông thoáng, có thể tạo ra chức năng chống đỡ và bảo vệ quan trọng này từ các vật đặc trưng khác, ví dụ cây cối, tường đá, hàng rào hay tảng đá to. Ở những địa điểm rất bằng phẳng, ngay cả một gò đất hơi nhô lên cũng có thể xem như một ngọn núi. Ở môi trường đô thị, các tòa nhà bao quanh ngôi nhà của bạn là những ngọn núi tạo thành chiếc ghế bành. Một khung cảnh có phong thủy tốt ở thành phố là có tòa nhà cao hơn ở phía sau, tòa nhà hơi thấp hơn ở hai bên và quang cảnh thông thoáng ở phía trước. Ví dụ, trung tâm mua bán ở phía trước tòa nhà văn phòng, khu vườn hay sân nhỏ ở phía trước ngôi nhà hiện đại, hay sân ở lối vào của khu chung cư. Khung cảnh ở ngoại ô thường kết hợp nét đặc trưng của nông thôn và thành thị. Chiếc ghế bành cho ngôi nhà có thể được tạo ra bởi sườn đồi phía sau, nhà hàng xóm ở một bên, còn bên kia là vài cây to và bức tường đá dọc theo tường của ngôi nhà. Phía trước là mảnh sân, có thể là một khoảng đất trống. Ngoài ra, trong phong thủy, hài hòa và cân xứng luôn là hai yếu tố quan trọng. Các quả đồi, tòa nhà hay các vật đặc trưng khác tạo ra thế lưng và tay, ghế bành của ngôi nhà chỉ nên vừa mức để tạo cảm giác được chống đỡ và bảo vệ, không nên quá lớn tới mức át hẳn ngôi nhà. Quả đồi quá lớn và dốc có thể đe dọa nhiều hơn là bảo vệ, thậm chí có nguy cơ lở đất đá rơi xuống ngôi nhà. Tòa nhà bên cạnh có quy mô lớn hơn quá nhiều, ví dụ khu chung cư cao tầng nằm kế bên một ngôi nhà riêng, có thể cũng mang tính đàn áp tương tự. Nếu điều này xảy ra với ngôi nhà của bạn, các bóng đèn đặt ở sàn nhà hay cờ, biểu ngữ treo trên mái hoặc quanh nhà sẽ tăng cường và nâng đỡ khí. Nếu sống trong khu chung cư bị các tòa nhà to lớn bên cạnh che bóng, sơn tường sáng màu và bố trí ánh sáng tốt sẽ giúp giữ khí của khu chung cư mạnh. Màu sơn tường sẫm, đồ gỗ sẫm màu, ánh sáng yếu và nhiều đồ đạc lớn, tất cả những thứ đó sẽ tăng thêm không khí ngột ngạt, thay vì làm giảm tác động của nó. Khi lưng ghế hay tay ghế có tỷ lệ nhỏ đáng kể hoặc hoàn toàn không có, vị trí ngôi nhà có thể không được bảo vệ và dễ gặp nguy hiểm. Bạn có thể chọn lựa các yếu tố phong cảnh để tạo ra chiếc ghế bành ảo, dựng hàng rào vững chắc, trồng cây hoặc tạo ra một quả đồi nhân tạo nhỏ ở phía sau. Thậm chí, đặt thêm một tảng đá lớn hay một bức tượng trong vườn cũng có thể có tác dụng. Vị trí ghế bành lý tưởng là hơi dốc về phía trước, được ví như khí lăn xuống dốc. Ở chỗ đất hơi dốc xuống, bạn có được tầm nhìn tốt từ độ cao của ngôi nhà. Ở vị trí bằng phẳng, tầm nhìn có thể không rộng nhưng khí có thể lưu chuyển dễ dàng quanh ngôi nhà. Đồi quá dốc mới là vấn đề lớn hơn, bởi vì khí thường lăn xuống dốc. Nếu ngôi nhà cao hơn mặt đường, khí sẽ khó vào nhà. Căn cứ vào điều này,
Ngôi nhà thấp hơn mặt đường, nằm ở phía dưới dốc là lựa chọn tốt hơn, bởi vì khí dễ vào nhà. Điểm hạn chế là bạn sẽ khó khăn khi leo lên dốc để ra ngoài. Có thể nhận thấy rằng khi ở nhà nhiều, cuộc sống xã hội của bạn trở nên tồi tệ hơn bởi vì bạn không hứng thú ra ngoài, hoặc bạn thiếu sáng kiến để theo đuổi những dự án mới. Đối với những người làm việc ở nhà, đây không phải là vấn đề, nhưng nếu bạn bán hàng hay làm nghề cần nhiều tiếp xúc và xây dựng mạng lưới khách hàng, chỗ dốc đó có thể cản trở bạn. Chúng tôi sẽ mách nước cho bạn cách xử lý vấn đề này. Bạn hãy treo đèn hay chuông gió ở chỗ cao nhất của con đường dốc vào nhà để giúp nâng khí lên. Ở chỗ nhà cao hơn mặt đường, treo đèn hay chuông gió gần ngôi nhà. Nếu nhà thấp hơn mặt đường, treo đèn hay chuông gió ở đầu con đường dẫn vào nhà. Ở môi trường thành phố, lối vào tầng hầm hay bậc lên xuống của các tòa nhà cũng gây nên những vấn đề tương tự. Phương pháp hóa giải là nâng và hút khí tới phía cao hơn của bậc lên xuống hay lối vào. Ngoài đèn và chuông gió, cờ, biểu ngữ, biển hiệu hay số nhà có đèn chiếu sáng cũng mang lại hiệu quả. Còn đối với những vị trí nghịch như vị trí sân sau nhà dốc xuống như thể ngôi nhà tòa ở phía sau trên chiếc ghế bành, mặt trước nhà nhìn vào lưng ghế, còn đằng sau nhà hở và không được bảo vệ về phong thủy, vị trí đó khá phiền phức và xấu do khí có thể thoát ra ngoài theo dốc của sân sau, mang theo cả vận may, năng lượng và của cải. Điều quan trọng là phải hiểu rằng cửa trước hay cửa chính nằm ở phía dốc lên của ngôi nhà không hẳn có nghĩa là bạn gặp phải vấn đề này. Điều then chốt là phải nhận biết hướng của ngôi nhà. Phía ngôi nhà có nhiều cửa sổ nhất, ánh sáng tốt nhất, tầm nhìn tốt nhất và náo nhiệt nhất chính là hướng đó, có thể không phải là phía mặt đường hay hướng của cửa trước. Hãy nhớ lại so sánh với chiếc ghế bành, ngôi nhà nên tòa trên chiếc ghế bành của phong cảnh xung quanh sao cho tầm nhìn hướng ra phía thoáng rộng. Sân dốc không phải là vấn đề nếu đoạn dốc xuống nằm ở hướng của ngôi nhà, cũng không cần quan tâm đến vị trí của cửa trước hay cửa chính. Tuy nhiên, nếu ngôi nhà hướng về lưng ghế, đây là vị trí nghịch và không tốt. Ở vùng ngoại ô, thông thường hướng và cửa trước đều nằm ở mặt đường. Một thách thức tiềm tàng về phong thủy là sân sau dốc so với ngôi nhà. Sân càng dốc thì rắc rối càng lớn. Giải pháp là phải chặn khí ở đằng sau nhà, chẳng hạn dựng hàng rào hay xây tường. Bể bơi ở đằng sau nhà cũng có tác dụng vì nước trong bể sẽ thu gom và chặn khí lại. Tuy nhiên, để giải pháp này hiệu quả thì bể bơi phải nằm càng gần nhà càng tốt. Nếu có nhiều cây cối đằng sau nhà, treo một cái chuông gió to tại góc thấp nhất sẽ giúp nâng đỡ năng lượng ở đó. Nếu đằng sau nhà không có cây cối, hãy trồng một vài cây, chúng sẽ giúp chặn và nâng đỡ khí, nhờ thế khí không thoát ra ngoài nhanh. Về đường dốc, nếu đất bên dưới ngôi nhà dốc đến mức một phần ngôi bạn phải đỡ bằng cọc, thì ghế bành không có chỗ để ngồi. Bất kể cọc chắc chắn đến đâu, ngôi nhà vẫn không được chống đỡ về mặt năng lượng. Mặc dù không có nhiều cách hóa giải vị trí kiểu này, bạn vẫn có thể đặt những tảng đá ở các góc ngoài của ngôi nhà, làm cho nó có vẻ ổn định và vững vàng. Tất nhiên, bạn cũng nên duy trì hợp đồng bảo hiểm nhà, nhờ kỹ sư kết cấu kiểm tra móng nhà và hy vọng rằng khu vực bạn ở không bị lụt, lở đất hay động đất. Chúng tôi sẽ mách nước cho bạn cách xử lý vấn đề này. Bạn hãy treo đèn hay chuông gió ở chỗ cao nhất của con đường dốc vào nhà để giúp nâng khí lên. Ở chỗ nhà cao hơn mặt đường. Sau thông tin trên, chúng tôi muốn gửi đến bạn lời cảnh báo. Bất kỳ vị trí nào mà ngôi nhà có nguy cơ bị lở đất, đá rơi, ngập lụt hay các thảm họa thiên nhiên khác đều không có phong thủy tốt. Một tầm nhìn lý tưởng, phong cảnh đẹp, kiến trúc tuyệt vời và đồ đạc hấp dẫn cũng không thể đánh bại hoàn toàn năng lượng tiêu cực của vị trí không vững chắc. Trong phong thủy hiện đại, con đường được xem là dòng sông. Ở phần trước chúng ta đã xem xét các ngọn núi, kể cả núi ảo là những quả đồi, tòa nhà và phong cảnh xung quanh, có thể tạo ra vị trí giống như ghế bành cho ngôi nhà. Còn một khía cạnh quan trọng nữa của dạng vị trí tốt, đó là sự hiện diện của nước, tốt nhất là dòng nước chuyển động của con suối hay dòng sông, ở trước nhà, phía mặt trống của ghế bành. Bất kỳ nguồn nước nào, như hồ, biển hay sông, nằm ở phía trước ngôi nhà đều là phong thủy tốt.
tiếp đến là ao, suối hay bể bơi trong nhà. Thậm chí, bạn có thể hút khí tốt của dòng nước chuyển động vào ngôi nhà bằng cách đặt đài phun nước ở gần cửa trước. Tương tự, tòa nhà có tác dụng như ngọn núi ảo, con đường là dòng sông ảo đưa con người, sự tương tác xã hội và khí đến và đi khỏi nhà bạn. Vào thời tiền công nghiệp, sông là địa điểm chủ yếu của hoạt động chuyên chở hàng hóa và con người. Hầu như tất cả các trung tâm đô thị của thế giới cổ đại đều nằm trên bờ sông hay trên vùng châu thổ sông. Vùng nông nghiệp trù phú nhất cũng nằm dọc các con sông. Không có nước, cây trồng không thể phát triển. Sự tập trung khí của con người và hoạt động thương mại quanh các dòng sông là nguồn gốc của việc gắn kết dòng nước chuyển động với sự thịnh vượng trong phong thủy. Sự ảnh hưởng của tốc độ và hướng hài hòa và cân xứng có ý nghĩa quan trọng đối với dòng sông ở gần ngôi nhà cũng như đối với ngọn núi. Con đường lý tưởng là hơi cong và mật độ xe cộ không quá đông. Tốc độ giao thông thích hợp với vùng đó. Hướng và tốc độ giao thông quanh ngôi nhà chỉ số chính xác về hướng và luồng khí. Một phân khu được thiết kế tốt có thể có các đường phố có phong thủy tốt với những khúc quanh uốn lượn giữ cho khí lưu chuyển và điều chỉnh ngăn xe cộ và khí tăng tốc quá nhanh. Đường chính hay đường cao tốc gần ngôi nhà có thể tạo ra quá nhiều khí lưu chuyển nhanh khiến bạn không thoải mái. Tùy thuộc vào vị trí của ngôi nhà với xa lộ, có thể có quá nhiều khí vào hay đi qua nhà nhanh tới mức bị kéo ra xa khỏi nó. Nếu khí quanh ngôi nhà lưu chuyển quá nhanh, bạn có thể ổn định và giữ khí lại bằng cách đặt tảng đá lớn hay giải đá cuội ở sân. Bể bơi hay ao cũng giúp thu gom và chặn khí lại. Thậm chí bể nước cho chim tắm hay đài phun nước nhỏ cũng có thể đạt hiệu quả. Những ngôi nhà nhìn về hướng ngã ba chữ T nên được bảo vệ khỏi luồng khí lưu chuyển xuôi theo con phố vào nhà. Chúng tôi coi khí là nhân tố tốt, nhưng nếu khí lưu chuyển quá nhanh có thể gây hại. Khi đường phố, hay thậm chí là ngõ, hướng thẳng vào tòa nhà, người cư ngụ sẽ phải chịu sự căng thẳng gia tăng và năng lượng không ổn định. Vị trí này có thể hợp với kinh doanh, vì nó giúp mang khách hàng đến. Tuy nhiên với nhà ở thì nó tiềm ẩn khả năng xảy ra các vấn đề về sức khỏe và tài chính. Giải pháp phong thủy đối với ngã ba hình chữ T hay mọi dạng sát khí nhằm thẳng vào ngôi nhà là dùng một vật hóa giải đặc hiệu gọi là gương bát quái. Đó là một chiếc gương tròn nhỏ nằm trong khung 8 cạnh được trang trí bằng các tổ hợp đường liền và đứt nét. Mỗi tổ hợp gồm 3 đường, gương phản chiếu các vật. Vì thế khi nhằm vào nguồn sát khí, như xe cộ đi nhanh về phía ngôi nhà, gương sẽ đẩy năng lượng tiêu cực đó bật trở lại. Cách treo gương bát quái đúng là tổ hợp 3 đường liền nét, tượng trưng cho trời, nằm trên cùng và tổ hợp 3 đường đứt nét, tượng trưng cho đất, ở dưới cùng. Bạn có thể mua gương bát quái với các kích cỡ khác nhau ở các cửa hàng bán đồ phong thủy. Nếu không có gương bát quái, hoặc không muốn sử dụng vì lý do thẩm mỹ, bạn có thể dùng bất kỳ gương nhỏ hay mặt phẳng phản quang mạnh theo cách như vậy. Đường cùng, ngõ cụt tạo ra một số thách thức phong thủy cho những người sống ở đó. Một con đường xuyên suốt cho phép luồng xe cộ ra vào khu vực ở cả hai phía một cách đều đặn. Ở đường cùng và ngõ cụt, xe cộ đến từ một hướng, dừng hoặc chạy chậm lại, quay đầu rồi đi ngược ra theo con đường đã vào. Sau những thông tin trên, chúng tôi muốn gửi đến bạn lời cảnh báo. Để lại nội dung phần này, chúng tôi gửi đến bạn cảnh báo như sau. Gương bát quái là vật hóa giải bên ngoài được dùng để hắt sát khí ra khỏi tòa nhà và người cư ngụ. Không treo loại gương này bên trong nhà. Tác động của nó quá mạnh đối với không gian trong nhà và gây ra vận rủi. Do giao thông ở đường cùng và ngõ cụt không thông suốt, nên luồng khí yếu hơn so với luồng khí ở các phố khác trong vùng, đặt người dân ở những khu vực này vào thế bất lợi về năng lượng. Ngược lại, những vị trí này thường yên tĩnh hơn, nhiều khí có thể đồng nghĩa với việc nhiều tiếng ồn, và đối với thế giới náo nhiệt và căng thẳng ngày nay thì đó là những vị trí mong muốn. Tuy nhiên, điều quan trọng là phải biết rằng sự thiếu tiếng ồn và giao thông là một biểu hiện thiếu khí. Vì thế, nếu muốn có nhiều cơ hội tốt hơn đến gõ cửa ngôi nhà, muốn có cuộc sống xã hội tích cực hơn hay chu kỳ tiền mặt lớn hơn, bạn có thể hút khí đến cửa bằng những cách sau: treo chuông gió ở cửa trước, treo cột cờ hay biểu ngữ trong sân, dựng vòi phun nước trong sân, tốt nhất là gần cửa trước. Ở ngõ cụt, khí lưu chuyển xuôi theo con đường, lưu chuyển theo vòng tròn, quay lại ngay chứ không dừng lại.
Tốt nhất là bạn nên bổ sung các phương pháp hóa giải để hút khí đến cửa ngôi nhà bằng cách để một vật gì đó lớn và nặng, ví dụ như đá trang trí hay tượng trong vườn, thậm chí là bể cho chim tắm, gần vỉa hè hay đường để giúp đè khí xuống và giữ khí lại trong nhà. Điều tối thiểu cần biết một vị trí phong thủy tốt được bảo vệ phía sau và hai bên, còn phía trước thoáng rộng. Những tòa nhà bên cạnh nhà bạn có thể chống đỡ và bảo vệ, hoặc che hay chặn khí vào nhà. 3. Nước lưu chuyển ở trước nhà làm tăng may mắn và thịnh vượng. 4. Giao thông trên các con đường quanh nhà biểu thị luồng khí hướng về, xuyên qua hay đi qua nhà.